Hướng dẫn xin giấy xác nhận kinh nghiệm cho lao động nước ngoài. Người nước ngoài được xem là làm việc tại Việt Nam một cách hợp pháp khi và chỉ khi phải có giấy phép lao động, trừ một số trường hợp được miễn giấy phép lao động theo quy định của pháp luật. Người lao động nước ngoài cho dù có làm việc theo hình thức nào thì giấy phép lao động cũng là yêu cầu bắt buộc. Tuy nhiên, tùy vào từng đối tượng thì hồ sơ cũng có những yêu cầu khác nhau. Trong một số trường hợp thì hồ sơ giấy phép lao động lại được yêu cầu bổ sung thêm văn bản xác nhận kinh nghiệm. Vậy thì văn bản xác nhận kinh nghiệm hay là giấy xác nhận kinh nghiệm là gì? Hi, xin chào mọi người, mình là Ngân từ Văn Lang. Rất vui khi được tiếp tục đồng hành cùng mọi người trong các chủ đề về visa và thủ tục cho người nước ngoài tại Việt Nam. Như lời mở đầu thì người lao động nước ngoài có giấy phép lao động để bắt đầu làm việc lâu dài tại Việt Nam thì cần chuẩn bị nhiều loại giấy tờ. Vậy thì trong đó, loại giấy tờ như là văn bản xác nhận kinh nghiệm từ 1 cho đến 5 năm là một loại văn bản xác nhận kinh nghiệm và năng lực làm việc của người lao động nước ngoài tại nước của họ. Vậy, xác nhận kinh nghiệm làm việc là gì? Giấy xác nhận kinh nghiệm làm việc là gì? Giấy xác nhận kinh nghiệm làm việc là một văn bản trong đó cung cấp những thông tin về trình độ, kỹ năng, kỹ thuật và kinh nghiệm làm việc của người lao động nước ngoài có nhu cầu làm việc tại Việt Nam, được cấp bởi cơ quan nhà nước hoặc doanh nghiệp nước ngoài. Theo quy định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, người lao động nước ngoài khi đến Việt Nam làm việc, đảm nhận vị trí chuyên gia hay là lao động kỹ thuật thì đều cần phải cung cấp văn bản xác nhận kinh nghiệm làm việc. Đó là một thành phần hồ sơ bắt buộc để xin được giấy phép lao động tại Việt Nam. Sở dĩ có quy định như vậy là bởi vì theo luật lao động tại Việt Nam, khi tuyển dụng lao động nước ngoài, nhà tuyển dụng phải lựa chọn đúng người có trình độ và chuyên môn, kỹ thuật để đảm nhận công việc phù hợp. Các cơ quan hành chính có thẩm quyền thì sẽ xem xét dựa trên văn bản xác nhận kinh nghiệm này để xem người nước ngoài có đủ điều kiện để làm việc tại Việt Nam hay không. Đối tượng nào cần giấy xác nhận kinh nghiệm khi làm giấy phép lao động? Theo quy định của Bộ Luật Lao động thì giấy xác nhận kinh nghiệm là bắt buộc đối với hồ sơ xin giấy phép lao động cho người lao động nước ngoài tại Việt Nam với điều kiện đảm nhận hai vị trí, thứ nhất là chuyên gia và thứ hai là lao động kỹ thuật. Cụ thể là người nước ngoài là chuyên gia khi đáp ứng những điều kiện sau. Thứ nhất là có bằng đại học, thời hạn là 4 năm, đầy đủ thông tin thời gian, ngày bắt đầu và ngày kết thúc. Thứ hai là về giấy xác nhận kinh nghiệm là phải có xác nhận kinh nghiệm đầy đủ 3 năm liên quan đến lĩnh vực mà ngành nghề dự kiến đến Việt Nam để làm việc. Người lao động nước ngoài là lao động kỹ thuật khi thuộc một trong những trường hợp sau. Thứ nhất là bắt buộc phải có xác nhận kinh nghiệm làm việc liên quan đến ngành nghề và lĩnh vực dự kiến ứng tuyển công việc đó tại Việt Nam, ít nhất là 5 năm. Ngoài ra, sẽ có những chứng chỉ liên quan đào tạo đến ngành nghề đó, ít nhất là 1 năm. Giấy xác nhận chứng minh kinh nghiệm làm việc phải đáp ứng các điều kiện sau. Thứ nhất, vị trí và công việc phải phù hợp với ngành nghề và công việc dự kiến ứng tuyển làm việc tại Việt Nam. Thứ hai, giấy xác nhận kinh nghiệm phải được xác nhận từ phía công ty nước ngoài. Chữ ký xác nhận và đóng dấu của công ty cũ. Tất cả những tài liệu được cung cấp từ nước ngoài phải được dịch thuật sang tiếng Việt và hợp thức hóa lãnh sự tại Đại sứ quán Việt Nam ở nước sở tại. Mẫu giấy xác nhận kinh nghiệm làm việc được quy định chi tiết tại Nghị định số 11/2001 Nghị định Chính phủ quy định về một số điều luật của Bộ Luật Lao động dành cho người lao động nước ngoài tại Việt Nam. Người nước ngoài có thể tự làm giấy xác nhận kinh nghiệm khi đáp ứng một trong những yếu tố sau: tên của doanh nghiệp và tổ chức nước ngoài. Thông tin của người nước ngoài cần xác nhận có đầy đủ thông tin tên, ngày tháng năm sinh và số hộ chiếu, nội dung công việc, thời gian làm việc và chức vụ. Mẫu giấy xác nhận kinh nghiệm làm việc đó phải được hợp pháp hóa lãnh sự và được dịch thuật công chứng sang tiếng Việt. Cuối cùng là chữ ký và mộc của chủ sử dụng lao động nước ngoài. Qua đây, các bạn cũng đã thấy là giấy xác nhận kinh nghiệm làm việc là một loại hồ sơ cực kỳ quan trọng đối với bộ hồ sơ giấy phép lao động cho vị trí chuyên gia và lao động kỹ thuật. Thì đối với Ngân là một người chuyên viên tư vấn và xử lý hồ sơ thủ tục cho người lao động nước ngoài tại Việt Nam thì Ngân đã gặp rất nhiều hồ sơ
khách hàng gặp trục trặc trong vấn đề xin giấy xác nhận kinh nghiệm và tìm đến Tân Văn Lan để được hỗ trợ hoàn thiện một cách tốt nhất. Vì thế thì có thể nói hồ sơ xin giấy phép lao động cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam thì cần rất nhiều hồ sơ, mà trong đó hồ sơ thì cực kỳ phức tạp và mất thời gian và có thể sẽ bị từ chối nếu không đúng quy trình. Vậy thì nếu các bạn gặp những khó khăn gì trong quá trình xin hồ sơ giấy phép lao động cho người nước ngoài của doanh nghiệp của các bạn thì hãy để lại bình luận ở bên dưới để Ngân hoặc những bạn tư vấn viên của Tân Văn Lan có thể hỗ trợ cho mọi người một cách nhanh nhất nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video mới nhất của kênh Tân Văn Lan Visa Travel.